Oh shit. All day, pray them niggas go away. Always tell the clowns around it look like circus show. Like, this is not the album either. These are just a dope. Ok, xin chào cả mọi người, mình là Hữu Quyến. Hôm nay mình đã giúp hai thanh niên này làm một kèo solo. Tình hình kèo này hai bên sẽ solo Winter thì mình đang định tạo phòng thì cái bác có một người vào chạy kiểu như là vào phá, kiểu như vào đang đi trên trường nhưng gặp phải hai tên bọn mình đã chuẩn bị lập phòng solo. Ok thì mình sẽ cứ thanh niên kia là mình sẽ giết luôn. Ok thì mình sẽ nói qua về hai bên thì mình nói chung là mình cái này mình không gây quá nhiều cản trở cho bác Huy Cùi đâu. Thì hai bên là có khoai lang bầm tên là Bình và Huy Cùi tên là Huy. Ok mình sẽ giết giúp làm nhiệm vụ. Đây là những hai bên là đang trao đổi 3 viên đạn của mình. Hai bên chưa có gì đang xảy ra cả. Không xảy ra rất nhiều nhưng hình như vẫn chưa ai mất quá nhiều máu. Ok thì bắn một phát thanh niên khoai lang bầm có khoai lang băm. Thanh niên khoai lang băm có hồi máu 100. Thanh niên khoai lang băm vừa skin. Huy có vẻ là vẫn hổ báo lắm. Huy đã đờ mà. Ok thì đờ mà thanh niên rút nhiệm vụ kia. Khoai lang băm cứ lui lên rồi lại bắn, cứ bắn như này lui giúp nhiệm vụ ở yên. Ok thì bác Huy đã nói một câu. Xem thanh niên Huy định làm gì đây. Thanh niên Huy bắn rồi. Thanh niên Huy bắn xong lại lùi xong lại bắn. Ok thanh niên khoai lại bắn. Ok thì mình xem cái này tí. Rồi bác Bình bắn bác Huy bắn bác Bình, hai thằng bắn nhau nhưng chẳng thấy thằng nào mất máu. Thì bắn toàn hụt thôi vì bác kia dùng Android mà. Còn một bác thì dùng điện thoại Gia VC5 thôi, mình đùa đấy. Đây bắn, tiếp tục bắn thôi. Bác khoai lang bầm xông lên bắn. Bác Huy lùi về được với chỉ cần một hit nữa này là đai rồi. Bác Huy đã lùi về được và hồi máu. Ok thì đã đủ đến được 2 hit khi hồi máu. Bác giúp làm nhiệm vụ lại xông lên mình sẽ giết luôn cái thằng ấy này rồi. Ok nó giết rồi. Mình giết rồi. Bác Huy Cùi lại xông lên là đã bị bác khoai bắn. Ok rất chi là kịch tính. Có vẻ bác Huy hơi yếu thế trước bác khoai lang. Bác Huy quyết định xông lên. Bác Huy đã phải nằm xuống. Bác khoai này có vẻ là bác bác tự nhận là đệ nhất số 1 Winter sau mỗi kiệt vip thì phải. Đúng rồi bạn này nó mà bác ấy bảo thế. Ok thì gọi là Bình với Huy đi. Bác Bình đang phá trụ rồi. Ok bác Huy quyết tâm trả thù. Bác Huy bắn rất quyết liệt. Bác Bình cũng không thế mà lùi bước, vẫn bắn rất quyết liệt. Hai bên đang bắn nhau. Ok mình đã giết thằng làm nhiệm vụ rồi. Huy Cùi đang bắn khoai lang bắn Huy Cùi, hai người bắn nhau chẳng thằng nào mất máu. Huy Cùi đã lùi về được nhưng Huy Cùi vẫn tiếp tục lại lao lên. Khoai lang thì đang đứng ở đây bắn. Mình không hiểu mấy bác ấy đang làm cái con khỉ gì nữa. Ok có lẽ đây là kỹ thuật riêng của mấy bác. Ok thì bạn Huy lại lao lên rồi. Bạn khoai này bạn khoai vẫn giữ nguyên vị trí farm lính, còn Huy chẳng còn lính mà farm. Ok bạn Huy đã bị dính một phát rồi. Một phát của bác khoai là nửa cây. Bạn Huy một hit nó chết rồi. Hay quá Bình ơi. Có thể bạn khoai lang có thể bác Bình có thể sẽ kết thúc video tại đây chăng? Video vẫn còn hơi quá ngắn mà. Ok thì đây là video solo thôi, kể cả ngắn mình cũng sẽ úp lên làm kỷ niệm cho anh em về sau. Ok để bác Huy lại tiếp tục lao lên. Bác Huy lao lên rồi. Bác khoai bắn nhưng không mất máu. Có đây là một phát bắn rất ảo. Hai bên bắn đều không mất máu. Bác Huy có vẻ là biết sợ hơn rồi đấy. Bác ấy không ngáo như chưa đó. Bác khoai lang thì vẫn đang di chuyển rất chi là mạnh. Ok thì xem nào. Rồi ok thì bác Huy lại bắn bác Bình bắn bác Huy, hai bên bắn nhau. Thì nói chung là không bắn nhau thì chẳng ai đứng yên nào. Ok cô đã bác Huy một hit nữa thôi là có thể kết thúc trận đấu rồi. Bác Bình cố lên. Ok một hit không được anh em ạ. Bác Bình có vẻ bất lực trước này. Tình hình là bác Bình không mới uống cho kép. Ok không hiểu sao bác Bình lý do gì bác ấy lại lùi bước. Rồi bác Huy lại lên. Ok thì bác Bình lại ăn được bác Huy rồi. Hai bên là bắn nhau một tí thôi mà vãi chim thật đấy. Nhìn có vẻ chiến trường nảy lửa này thì bắn này chỉ có hai người solo một thôi. Thì nó không kết thúc hay lắm. Rồi xin chào anh em nhé. Anh em thấy video hay nhớ đăng ký kênh của mình nha. Chào mọi người. Hello. Anh nhầm bye bye chứ.